Rồi em xin giao lưu với cô bác anh chị một cây thanh liễu nha. Cây thanh liễu mới làm về luôn nha các bác anh chị. Hoành 19. Hoành 19 nha các bác anh chị nha. Cây một đầu sống lên là 36. Chiều cao 36 nha. Cây lên một đầu sống nha. Sáng quặng nha các bác anh chị. Rất hay luôn nha các bác anh chị nha. Nhỏ nhưng mà rất là nghệ thuật. Nhỏ mà già lắm nha các bác chị nha. Cây này nó già cây lắm nha các bác chị. Một cây thanh liễu. Đây. Cây này em lấy em phôi ổ sơ dừa nha các bác chị nha. Đó, cái thân của nó già, nó có lũa đi lên nha các bác chị nha. Đó, lũa xoắn luôn á. Rễ cám nha các bác chị. Là ok. Gốc rất đẹp luôn nha các bác chị nha. Cây nhỏ mà đẹp cây lắm nha. Rồi em xin cảm ơn các bác chị xem bài ủng hộ cho em luôn nha. Một cây thanh liễu lụa xoắn luôn.